Ngày xưa, có một con voi của nhà vua sống trong hoàng cung và nó được nuôi dưỡng trong sự giàu sang. Mỗi ngày, chú voi được đầu bếp riêng của nhà vua chuẩn bị một lượng lớn cơm thơm ngon. Đây không phải là loại cơm bình thường, mà là loại cơm thơm ngon giống như cơm được dành cho vua ăn. Cùng sống trong hoàng cung, còn có một con chó thuộc về một trong những người hầu. Chú chó không may mắn như chú voi và phải sống qua ngày với một vài muỗng bơ hoặc 2 muỗng đậu cho bữa sáng của mình. Vào buổi sáng, chú chó thường đi qua chuồng nơi chú voi sinh sống và thèm thuồng hít hà mùi cơm thơm ngon. Chú chó rất yêu thích mùi cơm thơm đó, và mùi thơm đó càng làm cho nó cảm thấy đói hơn, nó thèm đến nhỏ dãi. Một ngày nọ, chú chó không thể kìm nén được nữa. Nó lẻn qua một khe hở dưới cửa chuồng và thấy con voi đang ăn sáng. Kính chào ngài voi vĩ đại, chú chó nói. Tôi khiêm tốn xin hỏi, liệu tôi có thể ăn một vài miếng cơm tuyệt vời của ngài không? Chú voi đáp, được thôi, người bạn thân mến. Khi nghe như vậy, chú chó cảm thấy ấm lòng và được an ủi bởi thái độ lịch sự của chú voi. Nó liền bước tới, ăn một phần cơm và nói lời cảm ơn. Cảm ơn ngài voi vĩ đại. Những ngày sau đó, chú chó trở thành khách quen của chú voi. Và thế là cả hai trở thành những người bạn thân thiết. Khi chú voi đi ra ngoài với những người trong hoàng gia, nó cũng rủ chú chó đi theo cùng. Được ăn uống đầy đủ, chú chó bắt đầu mập mạp hơn và không còn gầy gò như trước nữa. Nó trở thành một chú chó khỏe khoắn và rất đẹp trai. Đến nỗi một ngày nọ, một người đàn ông giàu có hỏi người giữ voi xem ông ta có thể mua chú chó hay không. Người giữ voi không phải là chủ nhân của chú chó. Thực ra, chú chó thuộc về một người hầu khác trong cung điện. Nhưng người giữ voi thấy được cơ hội kiếm tiền và anh ta lập tức đồng ý bán chú chó cho người đàn ông giàu có để cho ông ta đưa chú chó về nhà. Giờ đây, cả chú chó, chú voi và cả chủ nhân thực sự của chú chó đều không hài lòng về việc này. Người giữ voi bịa ra một câu chuyện rằng chú chó đã chạy trốn khỏi hoàng cung. Chú voi không tin vào câu chuyện đơn giản như vậy và nó rất nhớ người bạn của mình. Nó buồn bã và không thèm ăn phần cơm của mình, cho dù đầu bếp làm món cơm ngon đến đâu. Nhà vua nhận thấy con voi quý giá đang gầy đi và ông cử bác sĩ riêng của mình đi tìm hiểu nguyên nhân. Bác sĩ kiểm tra chú voi rất kỹ và báo cáo lại với nhà vua. Thưa bệ hạ, tôi không tìm thấy nguyên nhân bên ngoài nào dẫn đến bệnh tình của con voi và tôi kết luận rằng bệnh của nó là bệnh tâm lý. Giả thuyết của tôi là nó đang đau khổ vì một người thân yêu đã mất, hoặc một người bạn thân đã chết, hoặc đã rời xa khỏi cuộc đời nó. Nhà vua gọi người giữ voi và hỏi, ngươi có thể nghĩ ra ai là người thân yêu hoặc bạn thân của con voi không? Người giữ voi biết ngay rằng người bạn thân nhất của chú voi là chú chó. Anh ta nói điều này với nhà vua và cho biết rằng ai đó đã bắt chú chó đi. Khi nghe thấy điều này, nhà vua đã tuyên bố rằng bất cứ ai đã lấy chú chó từ chuồng voi hoàng gia phải trả lại hoặc đối mặt với hình phạt nghiêm khắc nhất. Khi nghe tin này, người đàn ông giàu có vội vàng trả lại con chó cho người giữ voi. Người giữ voi nhận lại chú chó, nhưng anh ta đã tiêu xài hết phần lớn số tiền nhận được, chỉ có thể trả vài đồng ít ỏi còn lại cho người đàn ông giàu có. Và thế là hai người bạn tuyệt vời, chú voi và chú chó lại được đoàn tụ. Cả hai lại cùng nhau ăn cơm hoàng gia và đồng hành của nhau. Còn có một điều quan trọng hơn cả thức ăn ngon, đó chính là chú voi và chú chó có tình yêu và tình bạn.